Hey, mình xin chào bà con nha. Hôm nay mình mần lát ngồi bị trời mưa với bà con ơi. Bây giờ mình mới nghỉ, giờ cũng 4 giờ mấy, gần 5 giờ rồi. Mình tranh thủ làm một cái video để chia sẻ với bà con. Đúng ra mình rất là bận, thậm chí mình mần một ngày không có nghỉ được mấy tiếng, mình mần lát rất là tốn thời gian. Chứ cái đầu cổ mình tóc tai bù xù mình cũng chưa có đi hớt được nữa. Kệ để làm lát rồi mình là hớt luôn cho nó đỡ nắng. Hôm nay mình làm cái video chia sẻ về cái thức ăn cho bò. Nói chung là cái này là cái sự tìm hiểu của mình. Nói chung thức ăn, tất cả các loại thức ăn cho gia súc và gia cầm, nhưng mà mình thì làm bên bò thì mình cũng nói bên bò thôi, mình chia sẻ sơ sơ thôi về cái vấn đề thức ăn. Cũng có nhiều bà con với các bạn hỏi như vậy thì mình nên cho bò ăn thức ăn gì là nó mau lớn. Thì đối với bản thân mình đó, thì từ xưa giờ mình cũng đã thử từ loại thức ăn heo rồi bò rồi vịt rồi gà thì mình không có thử nha. Thì mình thấy chỉ có thức ăn heo là tốt nhất. Như vậy thì trở lại vấn đề là nói thức ăn heo. Như vậy thì mình lựa chọn cái bao thức ăn thế nào là cho nó tốt. Theo mình biết thì đối với bản thân mình lúc trước ngày xưa thì mình cũng chưa có tìm hiểu về cái bên thức ăn này thì mình cứ nghĩ là thức ăn đạm càng cao thì càng tốt. Chuyện đó thì nó cũng đúng chứ không phải không, nhưng mà nó cũng còn một cái chút xíu những cái thành phần trong thức ăn nữa mới là quan trọng, chứ không thể mà nói cái bao thức ăn nào đạm cao là nó tốt hoàn toàn. Cái bữa ăn đó là chất lượng, là so với bản thân mình thì không có đúng. Bởi vì mình đã tìm hiểu khoảng mấy năm nay trở lại đây, bởi vì mình có một cái mơ mộng là mình sẽ tự làm ra thức ăn rồi tự mình cung cấp cho vật nuôi như bò, heo, gà, vịt. Mình tìm hiểu rất là nhiều về cái thức ăn, thành ra mình có một cái kiến thức nho nhỏ để truyền tải đến bà con nào mà chưa có tìm hiểu tới thì bà con có thể tham khảo. Còn bà con nào đã có tìm hiểu rồi, có phát hiện cái vấn đề hay hơn nữa thì có thể comment bên dưới rồi cho mình học hỏi thêm. Bởi vì mình dự định là mình khoảng độ tầm hơn 1 tháng nữa thì có lẽ là mình sẽ mua thiết bị rồi mua nguyên liệu tất cả về, mình tự chế biến thức ăn cho bò mình, rồi cũng như là gia súc gia cầm. Bởi vì hiện nay mình còn rất mừng lát còn cả tầm 1 tháng nữa thì mình sắp xếp được công việc rồi mình mới làm. Thì hôm nay bây giờ mình không làm dài dòng, thì bây giờ mình sẽ quay. Hôm nay mình có đem mang ra đây 2 cái bao thức ăn để mình chia sẻ với bà con để cách nhận biết cái bao thức ăn thế nào để mình chọn lựa mua cho bò mình ăn, cũng như tất cả vật nuôi trong bà con nông dân. Thôi giờ mình mời bà con. Đây là cái bao thức ăn của mình thường ngày mình cho bò ăn nha bà con. Thì thức ăn này là có cái thương hiệu là DH, số hiệu là 3850. Thức ăn này là thức ăn heo nha. Thì thức ăn này thì heo từ là 15 đến 30 kg. Thì để mà mình chọn được cái bao thức ăn mà nó có chất lượng thì bà con hay nghĩ là bao thức ăn đó là bao nhiêu đạm. Thì đúng ra lúc trước mình cũng nghĩ như vậy, nhưng mà thời gian khoảng 5-6 năm nay thì mình có một cái mơ mộng để mình làm một cái tự mình chế biến thức ăn thì cho bò của mình ăn với gà vịt. Mình thì không có nuôi heo. Thì để chọn một cái bao thức ăn cho nó tốt thì đầu tiên thì bà con phải nhìn tới là đạm, và sau đó thì là năng lượng trao đổi. Thì đối với cái bao thức ăn của mình thì đạm nó là 14% và năng lượng trao đổi là 3150. Thì bao thức ăn nào nó cũng có những thành phần y như nhau hết. Thì mình cũng có tìm hiểu rất là nhiều thức ăn rồi. Hồi xưa thì chỗ này nó lại có một cái chất vitamin gì đó. Cái chất đó thì đã bị cấm rồi. Thì bị cấm nay khoảng 3 năm rồi bà con.
thì khoảng 3 năm bị cấm. Chất đó thì rất là tốt cho thức ăn, nhưng mà là bị cấm rồi, không còn sử dụng. Thì bây giờ chỉ còn đơn giản là canxi, phosphor và cái chất này. Mấy cái này thì mình không có đọc được tiếng Anh, không có rành, nhưng mà mình nhìn mình biết, bởi vì mình đã tìm hiểu để mình làm những cái thức ăn. Thành ra mình tìm hiểu rất là sâu về những cái chất này. Thì sẵn đây á, thì mình cũng nói cho bà con nào chưa có tìm hiểu, chưa có biết thì để cũng hiểu rõ luôn. Thì cái bao thức ăn mà nếu hàm lượng những cái chất này mà rất là thấp thì bao thức ăn đó con vật nuôi nó sẽ không có phát triển nha. Thì bà con muốn biết cái bao thức ăn thấp hay không á, thì bà con phải lựa, không có so sánh. Thì tỷ như cái bao thức ăn này heo là dùng cho 15 đến 30 kg đó. Thì bà con cũng kiếm một cái loại bao thức ăn để dùng cho heo nữa. Thì cũng là heo tuổi heo thì cũng 15 đến 30 kg nha bà con, chứ không có thể so sánh là từ 30 đến 60 kg so với cái bao 15 đến 30 kg là không có đúng. Bà con là phải so bằng cái lứa tuổi heo, số trọng lượng của heo người ta nuôi nè, đó thì bà con mới so được. Bởi vì mỗi lứa tuổi heo thì kỹ sư người ta sẽ phối trộn những cái thành phần này nó khác nhau, thì mình không thể so sánh được đó. Thì bây giờ mình trở lại cái vấn đề, thì những cái chất trong đây thì mình đã tìm hiểu. Thì cái canxi đây thì để làm cái gì? Canxi đây thì bà con cũng không tìm hiểu, thì bà con cũng thường nghe nói canxi thì giúp cho xương, răng này kia nó chắc khỏe đó. Thì mình cũng hiểu về được rồi. Phosphor cũng vậy, phosphor nó cũng giúp cho xương phát triển cung xương. Rồi nếu thiếu phosphor thì những con vật nuôi thì nó cũng mất tính thèm ăn đó. Rồi tới tại sao những cái cho thức ăn thì lại có những cái chất lysine, thì mình đọc cho bà con nghe vậy thôi, chứ không biết có đúng hay không, bởi vì mình nhìn thì mình biết. Rồi mình đọc đại đi, rồi là bà con đọc sao thì đọc. Thì cái chất lysine này á thì nó cũng là một chất khoáng. Nó là một chất khoáng là amino, là axit amin. Thì nói chung cái chất này á thì con vật nuôi mình nó sẽ không tổng hợp được. Có nghĩa là mình phải bắt buộc mình phải đưa vào qua cái đường ăn, đường uống, qua bằng thức ăn, hay là những cái khoáng remix mà người ta hay bán cho mình mua về cho bò heo ăn. Rồi cái chất methyl với cysteine này á, nó cũng là vậy, nó cũng là một cái chất là axit amin, mà con vật nó cũng không thể nào mà nó tự là trong cơ thể nó tự là tạo ra được. Nó cũng bắt buộc là chúng ta phải đem vào khẩu phần cho nó ăn, thì con vật mình nó mới phát triển được. Thì nếu nói như vậy á, thì những cái bao thức ăn mà những cái hàm lượng cái này nó thấp á, thì sẽ không có tốt bằng những cái hàm lượng này nó cao đó. Thì nó hàm lượng cao thì con vật mình ăn nó sẽ phát triển nhiều. Thì bởi vậy những cái nhà chăn nuôi, những cái nhà mà chế biến thức ăn á, thì người ta để cạnh tranh giá cả. Thì người ta để cạnh tranh giá cả cái sản phẩm người ta bán ra. Mình giả tỷ như cái bao này mình mua hiện nay là 415.000, mua tiền mặt nha bà con đó, mình mua tiền mặt là 415.000. Nếu mà một cái bao thức ăn khác nữa người ta làm cũng giống như vậy, y chang như vậy, thì người ta không thể nào người ta bán rẻ hơn được. Nếu rẻ hơn thì người ta sẽ không có lời, thì người ta sẽ có thể người ta bán rẻ hơn, nhưng mà có thể người ta sẽ giảm những cái dinh dưỡng trong đây, những cái thuốc bổ trong đây, những cái axit amin, vitamin đồ này trong đây, thì người ta mới bán rẻ được. Thì nếu như vậy thì cái bao thức ăn đó sẽ không có chất lượng bằng những cái bao thức ăn mà được đầy đủ dinh dưỡng thế này. Và bà con phải lựa bao thức ăn đó là phải được một cái nhà máy chế biến thức ăn nổi tiếng. Hãy tỷ như là nhà máy đó là có danh tiếng, hãy tỷ như Con Cò, hay là Hydro, hay là chẳng hạn như DH, rồi còn Cankin gì đó của Mỹ đó, mình thấy nó nhiều. Nói chung là
nhiều là hãng thức ăn lắm. Thì hiện nay cũng có nhiều hãng thức ăn mới ra, thì mình chưa có nổi tiếng, nhưng mà mình không biết có làm sao thì mình cũng không có dám nói. Thì mình nói mình nên chọn lựa những cái thương hiệu thức ăn đã được uy tín nè, như cái này nè, sản phẩm đạt được ISO 22.000 Global Gap. Đó là những cái thương hiệu này, những cái này là người ta đặt cái giấy chứng nhận của sản phẩm, được sự kiểm soát của hệ thống. Đó. Rồi để mình lấy một cái bao thức ăn, nữa cho bà con xem. Cái bao thức ăn này tại mình không có đi các bạn đó, mình không có đi mượn những cái bao thức ăn hãng khác về, thì mình mượn tạm là một cái bao thức ăn. Mượn tạm một cái bao thức ăn này cũng một cái hãng luôn nha bà con, của mình luôn. Mình xách ra đây bị gì bữa nay mưa quá mình không có vác bao thức ăn nặng nề quá qua đây. Thì cái bao thức ăn này là cái bao thức ăn của vịt nha. Đó. Vịt thì bà con thấy nè, thì năng lượng trao đổi, thì năng lượng trao đổi cái này nó chỉ có 2.800 nè bà con nè. Đạm nó mà 18,5 nè, thấy không? Nhiều khi cái năng lượng trao đổi nó thấp nhưng mà lại cái đạm nó cao. Rồi những cái chất canxi nè, canxi rồi phosphor. Canxi ở đây thì thằng canxi này nó 0,5 đến 0,8, còn canxi này 0,7 đến 1,25. Bà con thấy cái chữ min với mát nè, min là nhỏ nhất, mát là lớn nhất. Thì nhỏ nhất có nghĩa là 0,5 là lớn nhất, và đến 0,8 nó nằm trong cái ngưỡng này. Thì những cái chất lysine của này nó chỉ có 0,86, thì bên đây thì nó là 1,0 đó. Thì mình nghĩ cái này thì cái chất này thì mình nói vậy cũng như bà con muốn mua thức ăn vịt thì bà con cũng phải lựa một cái bao thức ăn vịt. Cái tỷ như vịt này thì người ta dùng vịt đẻ, cái bà con nuôi vịt đẻ đi thì bà con phải coi cái hàm lượng của những cái chất này. Đó. Đó. Rồi bà con sẽ so sánh với một cái bao thức ăn cũng vịt đẻ nữa để bà con quyết định về mua cho vịt mình ăn. Hay là gà cũng vậy, gà thịt hay là gà đẻ thì bà con cũng nên lựa chọn như vậy thì nó mới chính xác. Đó. Thì mình chỉ nói cho bà con nào chưa có biết thôi nha. Còn bà con nào biết rồi thì có cái thông tin gì hay thì cho mình xin thêm để mình học hỏi, để mình dự định mình chắc tháng mấy 2 tháng gì nữa mình mua nguyên liệu về mình tự chế biến cho bò mình ăn, rồi cho gà vịt của nhà mình ăn luôn đó bà con. Thì thôi video mình đến đây thì cũng xin tạm dừng. Thì hẹn gặp lại bà con trong những cái video tiếp theo. Chúc bà con thật nhiều sức khỏe, rồi chăn nuôi thành công. Rồi bye bye bà con nha. Bye bye.